Cử tri miền Trung Tây Nguyên và trên cả nước đang hướng sự quan tâm lớn về kỳ họp này. Tôi kỳ vọng thì đối với các kỳ họp của đại biểu Quốc hội đó cũng cần phải tăng cường công tác giám sát. Trong cái giám sát thì một là giám sát bằng văn bản, hai là giám sát trực tiếp bằng cái chất vấn các bộ trưởng tại cái kỳ họp đó. Hy vọng sẽ tháo gỡ cái khó khăn trong cái điểm nghẽn của nền kinh tế đất nước, đặc biệt là cái giải ngân vốn đầu tư công phải có thái độ với lại các cái nơi, các cái đơn vị mà chưa thực hiện tốt